chúng mình sẽ đọc bài thơ 10 quả trứng tròn. 10 quả trứng tròn mẹ già ấp ủ, hôm nay ra được 10 chú gà con. Lòng trắng lòng đỏ, thằn thằn mỏ thằn chân, cái mỏ tí hơn, cái chân bé xíu, lông về mát dịu. Ôi chú gà ơi, ta yêu chú lắm. Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng mình sẽ đọc bài thơ 10 quả trứng tròn nhé. Lắng nghe tớ đọc cho bạn nghe nào. Xin chào tất cả các bạn nhé. Bắt đầu nhé các bạn nhé. 10 quả trứng tròn mẹ già ấp ủ, hôm nay ra đủ 10 chú gà con. Lòng trắng lòng đỏ, thằn mỏ thằn chân, cái mỏ tí hon, cái chân bé xíu. Tiếp nha, nghe rồi tiếp nha các bạn nha. Này, lông vàng mát dịu. Ôi chú gà ơi, ta yêu chú lắm.